Sinh viên năm 4 run rẩy bật khóc, hai lý do cầm dao cướp tiền ở cửa hàng FPT. Một sinh viên năm 4 đại học vì ăn chơi rồi nợ nần, bị chủ nợ thúc ép nên thực hiện kế hoạch cướp tài sản ở cửa hàng FPT tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Công an thành phố Thủ Đức phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự, Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa làm rõ về vụ cướp ở cửa hàng FPT tại số 149 Phạm Văn Đồng, phường Linh Tây vào chiều nay, ngày 22 tháng 2, do Trương Hùng Đức thực hiện. Được biết, Đức năm nay 22 tuổi, quê huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên và là sinh viên năm thứ 4 ngành xây dựng của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật thành phố Hồ Chí Minh. Đức khai do ăn chơi nên lâm vào cảnh nợ nần, hiện tại còn thiếu nhiều người với tổng số tiền 180 triệu đồng. Bị những chủ nợ thúc ép, Đức nảy sinh và quyết định đi cướp để giải quyết vấn đề của mình. Đức chuẩn bị dao, mặc áo khoác, đeo khẩu trang che kín mặt và điều khiển xe gắn máy biển số 78AH08894, dạo quanh nhiều tuyến đường ở thành phố Thủ Đức nhằm tìm mục tiêu gây án. Cuối cùng, Đức nhắm vào cửa hàng FPT ở đường Phạm Văn Đồng vì buổi trưa ở đây thường vắng khách, không có bảo vệ. Gần 13 giờ chiều nay, Đức đi vào cửa hàng FPT, bất ngờ rút dao, khống chế những nhân viên đang có mặt và cướp đi lượng lớn tiền mặt tại quầy thu ngân. Sau đó, Đức chạy ra ngoài, lấy xe gắn máy tẩu thoát theo đường Phạm Văn Đồng hướng về cầu Gò Dưa. Đức khai sau đó chạy về phòng trọ ở đường số 7, phường Linh Chiểu, thành phố Thủ Đức. Kiểm đếm số tiền cướp được là hơn 152,8 triệu đồng, Đức mang đi cất giấu. Sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng phối hợp của Công an thành phố Thủ Đức và phòng cảnh sát hình sự truy xét nóng. Chỉ vài giờ sau khi vụ cướp xảy ra, lực lượng công an bất ngờ ập vào phòng trọ bắt giữ Đức, thu hồi toàn bộ số tiền bị cướp và phương tiện mà đối tượng dùng để gây án. Khi bị bắt, Đức bật khóc và tỏ ra hối hận. Trong tối ngày 22 tháng 2, đại diện phòng cảnh sát hình sự đã bàn giao lại toàn bộ số tiền bị cướp cho cửa hàng FPT.